Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trước một con quái vật thép nặng hàng vạn tấn, rồi nín thở xem nó lao thẳng xuống nước giữa tiếng hò reo vang dội. Chỉ một sai sót nhỏ bằng cái móng tay thôi là công sức hàng năm trời và cả nghìn tỷ đồng có thể tan thành mây khói ngay lập tức. Đây không chỉ là một buổi lễ bàn giao, mà là một màn trình diễn kịch tính nhất của ngành cơ khí, nơi một khối sắt thép vô tri chính thức được thổi hồn để bắt đầu hành trình chinh phục đại dương. Những con tàu khổng lồ được hạ thủy như thế nào? Bạn cứ tưởng tượng một con tàu khi chưa có nước bao quanh, nó chẳng khác gì một tòa chung cư bằng sắt thép, nặng đến mức có thể nghiền nát bất kỳ thứ gì nằm dưới đáy của nó. Nếu chúng ta di chuyển nó quá chậm, áp lực cực đại sẽ dồn vào một vài điểm tiếp xúc duy nhất trên triền đà, và chỉ cần một chút sai lệch thôi, con tàu có thể gãy đôi ngay lập tức trước khi kịp nhìn thấy sóng biển. Triết lý ở đây thật ra rất đơn giản nhưng lại vô cùng khắc nghiệt. Đó là phải làm sao để lực đẩy Archimedes thay thế lực đỡ của triền đà trong thời gian ngắn nhất có thể. Khi con tàu lao đi với vận tốc lớn, nước sẽ ùa vào ôm lấy thân tàu, nâng toàn bộ khối thép đó lên một cách đồng đều. Chính cái cú rơi mạnh mẽ đó lại là một cách an toàn nhất để bàn giao con tàu từ tay đất liền sang cho đại dương. Nếu bạn làm từ từ, con tàu sẽ bị kẹt giữa hai trạng thái. Một nửa được nước nâng, một nửa vẫn đè nặng lên đường ray. Và chính cái lực vặn xoắn đó mới là thứ giết chết một siêu công trình hàng hải. Vì vậy người ta chọn cách đau một lần rồi thôi, cho nó lao vèo một cái xuống nước để toàn bộ thân tàu được thả lỏng trong vòng tay của biển cả. Và cách họ hạ thủy là gì? Bây giờ thì có hai cách, đó là hạ thủy dọc và hạ thủy ngang. Hạ thủy ngang là kiểu mà các bạn hay thấy ở trên mấy video triệu view. Tại sao nó lại nổi tiếng đến vậy? Bởi vì nó mang lại một cảm giác rất kịch tính, giống như xem một bộ phim hành động bom tấn mà không có kỹ xảo. Ở những quốc gia như Hà Lan, nơi mà sông ngòi chằng chịt, nhưng diện tích mặt nước đôi khi lại rất khiêm tốn, các kỹ sư không có đủ thời gian để cho tàu trượt dọc theo kiểu truyền thống. Thế là họ nảy ra ý tưởng điên rồ là đặt con tàu nằm song song với bờ sông, rồi đẩy cả khối thép đó trượt ngang xuống nước. Khi các chốt chặn cuối cùng được tháo ra, con tàu bắt đầu chuyển động, chậm rồi nhanh dần, cho đến khi nó lao thẳng mạn xuống nước. Lúc này một cơn sóng thần cục bộ sẽ được tạo ra, nước bắn cao hàng chục mét và con tàu sẽ bị nghiêng sang một bên, đến mức người xem tưởng như nó sắp lật úp đến nơi. Có những lúc tàu nghiêng tới 40 độ, nhìn mà tim bắn ra khỏi lồng ngực. Nhưng thực ra mọi thứ đã nằm trong tính toán. Trọng tâm của con tàu đã được thiết kế sao cho nó giống như một con lật đật khổng lồ. Càng nghiêng mạnh thì lực phục hồi càng lớn, giúp nó bật ngược lại và tự cân bằng chỉ sau vài cú lắc lư. Cái hay của hạ thủy ngang đó là nó chỉ cần một đoạn sông sâu là đủ, không cần một vịnh biển bao la, miễn là bạn đủ dũng cảm để nhìn đứa con tinh thần của mình vật lộn với sóng dữ trong vài giây định mệnh. Nếu hạ thủy ngang là một cú nhảy ngang đầy thách thức, thì hạ thủy dọc lại mang đậm nét cổ điển và hào hùng của ngành đóng tàu suốt hàng thế kỷ qua. Đây là kiểu hạ thủy mà con tàu sẽ trượt lùi và đuôi hướng ra biển trước. Hãy tưởng tượng một đường ray khổng lồ trải dài từ xưởng đóng tàu ra tận mép sóng, và trên đó là hàng vạn tấn thép đang trực chờ được giải phóng. Điểm mấu chốt của phương pháp này không nằm ở tốc độ mà nằm ở một thứ cực kỳ quan trọng nhưng rất bình dân, đó là mỡ bôi trơn. Ngày xưa khi công nghệ chưa phát triển, người ta phải dùng đến hàng tấn mỡ cá voi hoặc mỡ bò để bôi lên đường ray, giúp giảm ma sát đến mức tối đa. Khoảnh khắc con tàu bắt đầu chuyển động lùi là một sự kết hợp giữa trọng lượng và sự mượt mà của lớp mỡ đó. Nếu chẳng may mỡ không đủ tốt, ma sát sinh ra từ áp lực của con tàu có thể làm cháy cả hệ thống triền đà, khói bốc lên mù mịt và con tàu có thể bị kẹt cứng giữa đường, một thảm họa thực sự đối với bất kỳ chủ tàu nào. Khi đuôi tàu chạm nước, nó bắt đầu được nâng lên trong khi mũi vẫn còn nằm trên cạn, tạo ra một góc nghiêng hoàn hảo để con tàu từ từ trôi ra. Phương pháp này đòi hỏi một khoảng cách không gian mặt nước cực lớn phía sau để tàu không lao thẳng vào bờ bên kia, nên nó thường được áp dụng ở các xưởng đóng tàu lớn ven biển, nơi đại dương luôn sẵn sàng mở rộng vòng tay để đón những vị khách khổng lồ. Nhưng bạn có biết được rằng thế giới của những con tàu này không chỉ có đường ray và bê tông. Những năm gần đây, người ta còn phát minh ra một kiểu hạ thủy vừa rẻ, vừa linh hoạt mà lại cực kỳ hiệu quả, đó là dùng túi khí cao su. Giống như trò chơi của trẻ con, nhưng hãy tưởng tượng như thế này. Những cái túi khí này to như những chiếc xúc xích khổng lồ, dài hàng chục mét và có sức chịu tải lên đến hàng nghìn tấn mỗi chiếc. Thay vì phải xây dựng một hệ thống triền đà cố định tốn hàng triệu đô, người ta chỉ cần một bãi đất phẳng có độ dốc vừa phải, sau đó dùng các túi khí này để kích con tàu lên cao và lăn nó xuống nước. Cái hay của túi khí là nó có khả năng phân bổ lực cực đều lên đáy tàu, giúp giảm thiểu nguy cơ biến dạng thân tàu do áp lực cục bộ. Khi con tàu di chuyển, các túi khí ở phía sau sẽ xẹp xuống và được mang lên phía trước để tiếp tục hành trình, giống như con tàu đang đi bộ trên những con lăn mềm mại.
Phương pháp này đặc biệt được ưa chuộng ở các nước đang phát triển, trong đó có Việt Nam, vì nó không đòi hỏi hạ tầng quá phức tạp mà vẫn đảm bảo an toàn cho những con tàu tầm trung. Có một điều ít người để ý khi xem các video hạ thủy, đó là sau khi con tàu lao xuống nước, làm sao để nó dừng lại đúng chỗ mà không lao thẳng vào tàu của hàng xóm hoặc lao tiếp về bờ phía bên kia. Chắc chắn là chúng ta không thể đạp phanh như ô tô và động cơ con tàu lúc đó cũng chưa hoạt động để mà lùi lại. Câu trả lời nằm ở những sợi xích sắt khổng lồ, mỗi mắt xích có khi nặng cả tạ. Người ta buộc những sợi xích này vào thân tàu và xếp chúng thành những đống lớn dọc theo triền đà. Khi con tàu lao đi, nó sẽ kéo theo những sợi xích này trượt dưới lòng đất hoặc lòng sông. Sức nặng khủng khiếp và lực ma sát của hàng trăm tấn xích khi bị kéo lê sẽ tạo ra một lực cản lớn, giúp triệt tiêu quán tính của một con tàu cách từ từ. Đây là một cuộc đấu trí cân não, vì nếu xích quá ngắn, tàu sẽ không dừng lại kịp, còn nếu xích quá nặng và đột ngột, nó có thể giật đứt cả khung sườn tàu. Các kỹ sư phải tính toán chính xác trọng lượng của con tàu, vận tốc trượt và cả dòng chảy của nước để sắp xếp lượng xích vừa đủ. Vượt ra ngoài những con số khô khan và kỹ thuật phức tạp, mỗi buổi lễ hạ thủy còn là một nghi thức mang đậm tính văn hóa tâm linh. Bạn đã bao giờ thắc mắc tại sao người ta phải đập một chai rượu champagne vào mũi tàu trước khi nó xuống nước hay không? Tục lệ này bắt nguồn từ hàng nghìn năm trước, khi người xưa tin rằng mỗi con tàu khi hạ thủy đều cần một sự tế lễ để cầu xin sự bảo vệ của các vị thần biển cả. Từ máu động vật thời cổ đại chuyển sang rượu vang đỏ và ngày nay là champagne, biểu tượng của sự sang trọng và may mắn. Giây phút chai rượu vỡ tan và bọt trắng xóa trên mũi tàu chính là lúc con tàu được đặt tên và chính thức có linh hồn. Người ta tin rằng nếu chai rượu không vỡ, đó là một điểm cực xấu và dự báo con tàu sẽ gặp nhiều sóng gió hoặc tai nạn trong tương lai. Có lẽ vì thế mà nhiều người thực hiện nghi thức này, thường là các bà đỡ quyền quý, luôn phải đảm bảo cú đập đó thật dứt khoát và mạnh mẽ. Ở Việt Nam chúng ta còn có tục cúng bái, hóa vàng để xin phép thổ thần và thủy thần, thể hiện sự kính trọng của con người đối với thiên nhiên hùng vĩ trước khi bắt đầu một hành trình mới dài hàng chục năm trên biển khơi. Bây giờ đã là thời đại mà công nghệ đóng tàu không chỉ dừng lại ở kinh nghiệm thực tế nữa, mà đã tiến vào kỷ nguyên của trí tuệ nhân tạo và vật liệu sinh học. Ngày nay, trước khi một con tàu thực sự chạm nước, nó đã được hạ thủy hàng nghìn lần trong môi trường mô phỏng siêu máy tính. AI sẽ phân tích từng mm chuyển động, dự báo chính xác độ cao của sóng tạo ra và lực tác động lên đinh tán trên vỏ tàu. Thậm chí lớp mỡ bôi trơn làm từ động vật hay hóa chất ngày xưa giờ đã được thay thế bằng những loại gel sinh học siêu trơn có khả năng tự phân hủy trong nước biển và làm thức ăn cho cá, giúp cho việc hạ thủy trở nên cực kỳ thân thiện với môi trường. Những hệ thống kích thủy tự động cũng được dần thay thế bằng các chốt chặn cho phép con người điều khiển cả quá trình hạ thủy chỉ bằng một chiếc máy tính từ xa. Sự chính xác giờ đây đã đạt đến mức tuyệt đối, giúp giảm thiểu rủi ro xuống gần như bằng không. Nhưng dù công nghệ có thay đổi như thế nào đi chăng nữa, cái cảm giác phấn khích khi nhìn một siêu cấu trúc do con người tạo ra bắt đầu sự sống dưới đại dương vẫn luôn là một điều gì đó rất thiêng liêng và khó tả. Đó không chỉ là thành công của một xưởng đóng tàu, mà là minh chứng cho khát khao chinh phục biển cả không bao giờ tắt của nhân loại. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.